Vườn thơ, thơ đăng đăng tâm thảo. Giọng giọng ngâm ngâm Lê Đức Đức Huyến. Giao lưu gặp gặp gỡ vui cùng gặp gặp. Đăng đăng tâm tâm thảo thắp thắm đèn tâm tâm đăng đăng. Gió nhẹ mây lang thang với gió, mây gợi tơ trời gợi nhớ nhung. Cảm tác dân đời bằng bằng lời nói, bằng bằng trong trong hoài niềm tình tình đầm đầm sâu. Gọi rửa thương đau bằng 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 điệu âm âm trầm và bỗng nhớ thương yêu. Này bốn phương nhớ đây tình tình bạn, lời từ sự trúc trúc càng tâm tâm tư tế nhị trao nhau từng con chữ gom gom niềm tình thắp thắm sáng vườn thơ. Thắp thắp sáng giữa ban ngày để thấy rõ tâm tâm hồn tôi trong trong bóng bóng tôi. Light up daylight to see clearly in the darkness my soul.